Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc những cái chiếc túi đựng ảnh này nè, rất là xinh xắn luôn. Đây thì các bạn để ra để vô rất là thuận tiện luôn ha. Chúng ta có thể đựng được rất là nhiều ảnh bên trong này. Mỗi ngày chúng ta sẽ cho một cái ảnh lên trên bìa mà, đúng không các bạn? Ở đây thì mình làm rất là nhiều, nhưng mà có một mẫu này thôi nè các bạn. Tại vì cái mẫu này nó cũng phổ thông á, cho nên là cái kích thước này các bạn cũng yên tâm là chúng ta sẽ vừa những cái hình ha. Còn nếu mà các bạn muốn móc theo cái kích thước của cái ảnh của các bạn á, thì mình có hướng dẫn trong clip luôn á. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu túi đựng ảnh này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc những cái chiếc túi đựng ảnh này nha. Các bạn sẽ móc len sợi tùy thích nha. Mình ở đây móc len microton cuộn 125g, màu chính sẽ là màu trắng, màu phối nơ sẽ là màu hồng. Cái len này là được xe từ 5 sợi nha các bạn. Chuẩn bị cho mình kim móc là 4mm nè. Cái phần nơ á, mình móc cái kim 3mm thôi ha. Kéo cắt len, kim khâu len, và cái phần nơ này mình sẽ dán bằng keo nến luôn nè. Đây để mình sẽ nói về cái kích thước ảnh để cho các bạn dễ dàng hơn nha. Ví dụ như các bạn đã có một cái bức ảnh trong tay rồi, và bất kể kích thước của nó là bao nhiêu không cần biết, chúng ta sẽ đo trước ở đây nè. Ví dụ như cái bức ảnh này là chưa tới 7cm ha, nhưng mà mình sẽ khởi tạo cái số lượng mũi móc xích đó các bạn là khoảng 8cm ha, để chúng ta khi mà để vô nó có cái độ rộng, để vô nó dễ dàng hơn nha. Trừ hao là khoảng từ 1 đến 1,2cm là được. Rồi cái này là cái độ cao nè, và độ cao ở đây là chưa tới 10cm, mà mình sẽ làm khoảng 10 đến 10.5 ha. Nè, ở đây của mình là khoảng gần 11 luôn, tại vì cái này là mình đã làm gáp hai cái miếng này lại với nhau rồi, cho nên là nó sẽ đẩy cái độ cao lên nữa. Thì các bạn cứ trừ hao như vậy cho mình ha. Còn ở phía bên trong này nè, nếu mà cái ảnh của các bạn nó rộng á, thì chúng ta sẽ khoét cái chỗ này nè, nó rộng. Ở đây là mình làm ba chân móc, 3 mũi móc đơn, bên đây là 3 mũi móc đơn. Nếu mà cái ảnh của các bạn rộng hơn á, thì có thể là làm ở bên đây 2 mũi móc đơn, bên đây 2 mũi móc đơn thôi ha. Chúng ta sẽ rút ngắn cái số mũi móc đơn lại. Rồi ở đây mình để vô thử cho các bạn nè. Rồi vậy là nó nè. Nếu mà các bạn sử dụng cái nó có một ít hình ở chỗ đây thôi, thì cái này là nó đã đủ luôn nè. Tại vì cái này mình làm theo đơn đặt hàng á các bạn, cho nên là mình làm theo cái kích thước chung như thế này ha. Còn các bạn thì tùy. Ở đây ví dụ như cái hình này nè, cái hình này nó nằm ngang thì cũng hợp luôn nè các bạn. Cái này là mình chụp lâu lắm rồi. Rồi mấy cái này là mình thử để vô thôi. Rồi như vậy là chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt. Các bạn sẽ móc lên 14 mũi móc xích. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 và 14. Chúng ta sẽ quay sang bên này. Chúng ta có những cái chân móc nó nhô lên nè các bạn. Các bạn sẽ đâm kim vào chân móc xích thứ 13, móc một mũi móc đơn. Những cái chân móc còn lại các bạn cũng sẽ đâm kim vào cái phần nhô lên ở phía sau ha. Móc mỗi chân là một mũi móc đơn đến cuối hàng luôn. Như vậy là ở hàng móc đầu tiên các bạn sẽ móc 13 mũi móc đơn nha. Mình đã móc xong hàng móc đầu tiên rồi nè các bạn. Chúng ta đến cuối á, giấu cái phần len thừa vào trong mũi móc luôn nha. Và các bạn sẽ cắt len, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai, trên ngược đầu móc lại. Các bạn sẽ đâm kim vào từng chân móc, móc mỗi chân là một mũi móc đơn ha. Chúng ta sẽ móc tới cuối hàng móc thứ hai này luôn, và các bạn sẽ lên thêm cho mình hàng móc thứ ba đến hàng móc thứ 18 luôn ha. Chúng ta sẽ móc cái mảnh ở phía sau á các bạn nè, cái mảnh ở phía sau thế này nè. Một cái mảnh mình full mũi móc, còn một cái mảnh còn lại là chúng ta sẽ khoét cái lỗ ở chính giữa để mà chúng ta xem cái phần hình ha.
Bây giờ chúng ta sẽ móc từ hàng móc thứ 3 đến hàng móc thứ 18 rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc xong 18 hàng nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích và cắt len nha. Đối với một số bạn mà không có cái hình sẵn mà móc trước mình thì các bạn móc theo cái số đo mà nãy mình đo cho các bạn tham khảo nha. Nhiều khi 14 mũi móc xích của mình không với cái tay móc của các bạn nó không có, nó nhỏ hơn, nhiều khi nó nhỏ hơn xíu là để hình vô cái không vừa mình phải cắt cái hình nó ra nha, cho nên là các bạn cứ trừ hao thêm đi. Các bạn thấy cái mũi móc của mình thì nó sẽ bự to to không à. Rồi chúng ta giấu len rồi luôn rồi ha. Rồi bây giờ tới cái mảnh thứ hai, các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt và chúng ta sẽ móc 3 hàng đầu tiên giống hệt như cái mảnh trước đó, cũng móc lên 14 mũi móc xích luôn. Tức là cái mảnh kia mình móc bao nhiêu mũi móc xích thì mảnh này mình móc bấy nhiêu mũi nha. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 và 14, và các bạn cũng sẽ móc 13 mũi móc đơn ở hàng đầu tiên, hàng thứ hai, rồi mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc tới cuối hàng móc thứ 3 luôn nha. Mình đã móc xong 3 hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích ha. Các bạn quay ngược đầu móc lại, nãy mình có nói đó, chúng ta sẽ móc ở 3 chân móc đầu tiên này, mỗi chân là một mũi móc đơn. Rồi chúng ta có 3 mũi móc đơn, mình gọi đây là hàng đầu tiên đi ha. Móc lên một mũi móc xích, quay ngược đầu móc lại móc 3 mũi móc đơn. Các bạn sẽ móc từ cái hàng đầu tiên này nè lên tới cái hàng thứ 11 luôn cho mình ha, mỗi hàng là 3 mũi móc đơn. Mình đã móc được 11 hàng móc rồi nè các bạn. 2 4 6 8 10, đây hàng đó là 11 ha. Chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích đi và chúng ta sẽ cắt len. Và bây giờ chúng ta sẽ nối cái cọng len qua đây, 1 2 3, các bạn sẽ đâm kim qua đây, kéo cái cọng len này qua ha, móc lên một mũi móc xích. Rồi chúng ta sẽ móc vào chân đầu tiên này một mũi móc đơn, hai chân còn lại mỗi chân là một mũi móc đơn luôn nha. Rồi chúng ta cũng sẽ có là 3 mũi móc đơn ở cái bìa bên đây. Và các bạn cũng sẽ móc lên một mũi móc xích, quay ngược lại và chúng ta lại móc tổng cộng là 11 hàng móc ha, giống hệt như cái mảnh mà chúng ta vừa móc xong đó. Các bạn móc tới hàng móc thứ 11 đi, rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn lên những cái hàng tiếp theo nha. Mình đã móc tới hàng móc thứ 11 rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ móc lên mình một mũi móc xích ha, móc hàng móc thứ 12, quay ngược lại, các bạn sẽ móc đủ 3 mũi móc đơn. Hồi nãy của mình là tổng cộng là 13 mũi móc đơn ha, ở đây là 3 mũi móc đơn, ở đây là 3 mũi móc đơn, như vậy là 6 mũi móc đơn. Chúng ta thiếu 7 mũi móc đơn đúng không các bạn? 7 mũi móc đơn nè. Đó. Như vậy thì chúng ta sẽ móc lên 7 chân móc ha, 7 mũi móc xích. 2 3 4 5 6 7. Sau đó các bạn sẽ nối với cái mảnh bên đây. Chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn đầu tiên ở bên mảnh bên đây. 1 2 3. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong hàng móc thứ 12 của cái ở phía trên đó nha. Chúng ta không không tính tổng mà tính tổng là nó đang là 15 rồi đó các bạn. Tính tổng là cộng thêm 3 hàng ở dưới đây là 15, là còn 3 hàng nữa là chúng ta được 18 hàng giống như là cái mảnh đầu tiên rồi ha. Rồi như vậy là chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích, móc lên hàng móc thứ 16 á nè, 1 2 3. Ở đây có 7 mũi móc xích thì chúng ta sẽ móc mỗi mũi làm mỗi chân móc là một mũi móc đơn ha.
ta sẽ móc 7 mũi móc đơn. Một nè, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy. Rồi bên đây còn 3 chân, chúng ta sẽ móc 3 mũi móc đơn. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc hàng móc thứ 18, 17 và hàng móc thứ 18 nha. Mỗi hàng là một mũi móc đơn nha, mỗi hàng là 13 mũi móc đơn. Rồi mình đã móc xong hàng móc thứ 18 luôn rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn móc lên một mũi móc xích ha, cắt ra cho mình một cái đoạn len dài thiệt dài ha, để chúng ta sẽ khâu hai cái mảnh này lại với nhau. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xỏ cái cọng này qua cái kim khâu len luôn nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ốm nha. Nè, nó giống chân móc nha, mà cho nên là các bạn cứ gáp thôi, gáp siêu dễ luôn ha. Nè, cái đầu tiên nè, gáp thêm lần nữa cho mình nha. Rồi cái hàng móc thứ hai nè các bạn, đây hàng móc này đó, các bạn sẽ đâm kim song song ha, rồi chúng ta sẽ kéo cái cọng len này, kéo cọng len cho nó nằm bên đây luôn ha, rồi rút chặt nó lại. Rồi bên đây nha các bạn, nó song song vậy ha, rồi dễ hơn rồi đó. Vì mũi móc đơn á, cho nên là mỗi cái chân móc đầu hàng á, chúng ta cứ đâm kim như vậy để mà chúng ta kết nối hai cái mảnh này thôi. Rồi các bạn sẽ làm tới cuối hàng luôn cho mình nha. Khi các bạn làm tới cuối hàng á, xong rồi cái mình sẽ làm bên mảnh mảnh thứ hai, bên cái góc thứ hai chứ, xong rồi làm tới góc thứ ba thôi nha các bạn, không có làm cái góc này ha, cái góc này là chúng ta để cái hình vô á. Mình làm cũng 6-7 cái gì đó, xong rồi cái vừa làm cái vừa xem phim á các bạn, cho nên là mình làm 4 góc luôn, trời ơi, xong rồi mình phải tháo ra. Cho nên là làm cái này nó dễ thiệt, mình nhiều khi mình làm cái mình không có để ý á, cái mình làm nó dư á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm hết cái góc thứ hai, rồi các bạn sẽ làm hết cái góc thứ ba luôn ha, rồi mình sẽ gặp lại các bạn. Mình đã kết tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ giấu cái phần len thừa này đi ha. Hồi nãy mình cắt ra nó hơi nhiều á các bạn, cho nên là dư nó cũng nhiều nè. Rồi chúng ta sẽ cắt len luôn nha. Bây giờ chúng ta sẽ làm cái phần dây cột ha. Ừ, mấy cái này nè các bạn muốn nó già phơm á, chúng ta sẽ để cuốn sách nặng nặng á, lên trên xíu ha. Rồi giờ các bạn lấy cái kim móc 3 mm đi. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái chính giữa nè của cái mảnh ở phía sau các bạn. Các bạn sẽ nối cái len màu trắng vô, móc lên cho mình 60 mũi móc xích ha. 4 rồi nè, 5. Rồi các bạn sau khi móc xong 60 mũi á, thì chúng ta sẽ đâm kim qua cái chân móc kế bên này nè, rồi kéo cái cọng len qua ha, tạo một mũi trượt nè, rồi móc lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ cắt len ha, cắt ra cho mình một cái đoạn len dài dài như thế này nè. Rồi giờ chúng ta sẽ cột hai cọng này lại, cột thêm lần nữa,
Một lát nữa các bạn sẽ giấu hai cọng này vào bên trong mũi móc ha. Rồi đó, bây giờ chúng ta sẽ lấy cái màu hồng ra. Các bạn sẽ lấy cái len màu hồng và chúng ta sẽ tạo 50 mũi móc xích như thế này ha. Và xong rồi chúng ta sẽ cắt len. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm cái phần nơ nè, chúng ta sẽ chia ra làm 3 phần như thế này ha. Rồi các bạn lấy cái ngón giữa, chúng ta sẽ chùm hai này vô, rồi buộc hai cái cọng này vô. Rồi giờ chúng ta chỉ cần chỉnh nữa thôi. Rồi các bạn có thể là cắt cái này cho nó ngắn lại. Chấm một ít keo cho mình ở chỗ cái điểm ân sau nè. Sau đó là chúng ta sẽ dán ở chính giữa như thế này ha. Rồi chúng ta sẽ làm bước này đi rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ luồn cái sợi này qua cái phần cặp ha. Nè, các bạn sẽ để nó vô. Rồi sau đó chúng ta sẽ để cái phần hình nó vô. Vừa in luôn ha các bạn. Đó. Rất là xinh đúng không? Chúng ta sẽ làm nhiều cái để chúng ta sử dụng hoặc là làm quà tặng, có thể là kinh doanh thêm ha. Đó, đủ hết nè các bạn. Trời ơi, xinh xỉu luôn á. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu photo này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn hãy nhấn like video và giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.